Agruss xin trân trọng kính chào tất cả quý vị khán giả của hệ thống truyền hình VSAM1040 tại Chicago, và hôm nay đó là chương trình nói về luật pháp tại Hoa Kỳ. Please welcome lawyer Mike from Agruss Law Firm. Chúng tôi rất là vui được tiếp chuyện với tất cả quý vị, và hôm nay chúng tôi sẽ bàn về những vấn đề rất là thực tế trong đời sống và những cái công việc chính của Agruss Law Firm làm gì cho chúng ta. Welcome to our show, Law Talk Show, and please say hello to your client and your new audience. Sure, thanks for having me on. I'm Mike Agruss. I'm the managing partner at Agruss Law Firm, and it's always great to be back. Thanks for having me on. All right, thanks for your time and your presence today. Thưa tất cả quý vị, hôm nay chương trình chúng ta sẽ nói về vấn đề Agruss Law Firm có thể làm gì cho chúng ta. The first question, okay, I try to explain to most of the people. We receive some phone call, also emails, and a lot of text messages. They question and they wonder, okay, how good is your law firm? And in the past, 10 years, as everybody, know, your law firm do a lot of services, like accident, car, body injury, and so on, right? But I would like to take this opportunity to understand more, and then sharing with the new customer, new audience across the Midwest area right here. If they need any services, or they don't understand, okay, what's going on with the law, or what should they do when they get involved into the car accident, or they slip on the sidewalk, okay, so what should they do? So today, would you please, okay, explain more or tell your new client, your customer here, okay, what is the law firm since last 10 years? What did you do? Sure. So Agruss Law Firm's been around for 10 years. Right. We handle consumer rights and personal injury cases. Right. The consumer rights issues, we help people with financial issues, and the personal injury practice helps people with car accidents, dog bites, slip and falls, nursing home abuse, things like that. Yes. We have 4 attorneys at the office. We have a lot of support staff. We're very tech savvy, which allows everyone at the office to always know what's going on in the cases. Yeah. And we have open lines of communication, and we're very easy to get in touch with. Okay. Câu hỏi Agruss vừa đưa ra cho luật sư Mike là Agruss Law Firm đã làm gì trong 10 năm qua cho cộng đồng cũng như tất cả mọi người. Thì luật sư Mike đã trình bày đó là quá trình trong 10 năm qua thì Agruss Law Firm là giúp cho tất cả quý vị về những cái chuyện cũng như là đụng xe, chó cắn hay là quý vị té. Thì cái Agruss Law Firm đó thì phải nói là có 4 luật sư, hiện tại bây giờ là có 4 luật sư, và trong tương lai sẽ expand, tức là có nhiều luật sư để có thể handle nhiều cái case khác. Và hiện tại đó là 4 luật sư đó là túc trực có thể làm việc gọi là cho tất cả quý vị, giúp cho tất cả quý vị, và rất là nhiều staff, tức là những nhân viên, và một cái hệ thống, một cái systematic, một cái hệ thống mà có thể mình được nói là cutting edge, tức là cái hệ thống đó rất là hữu hiệu và hiệu quả để handle, giúp cho tất cả quý vị trong những cái trường hợp mà quý vị gọi là bị đụng xe hay tai nạn, thì người ta sẽ process, người ta làm giấy tờ nó một cách hữu hiệu và nhanh lẹ hơn. The same issue. A lot of people, okay, they concerned about the new system. Okay, what we call, the IT system, right? Can you explain a little bit more? How good, the system help your law firm? Yeah, absolutely. So just under a year ago, we rolled out new law firm software, which allows us to keep track of potential clients when they contact us, all the way through the process of handling the case, all the way through the end when we send out a settlement check. Okay. And what's really nice about this is it's one system, it's cloud-based, so you can log in anywhere, anytime, and anyone at my office can search a case, see what's going on, check out the status. So if you were to call my office, we would get your name, look you up, and anyone can answer any of your questions. And so it makes it user-friendly on our end. And then our clients appreciate the fact that we can always answer their questions. Right. We always know what's going on because everyone has access to it. Okay. We even have on our phone, there's even an app. I can open up the app and do work straight from there. So we can work anywhere, which makes it really efficient. Wow.
Okay, that's amazing, isn't it? Yeah. That's an excellent system. Okay. Vâng, luật sư Mike vừa trình bày câu hỏi của Agruss đưa ra, đó là một cái software mà ông vừa nói trước đó là nó rất là hữu hiệu. Thì cái software nó như thế nào? Đó là một cái new software mà Agruss Law Firm mới mua và đã sử dụng nó trong vòng 1 năm qua. Thì cái sự mà hữu hiệu của cái software mới đó là để làm cái gì? Mình có thể check trên cái phone của mình, tức là mình dùng cái app. Quý vị có thể đi bất cứ nơi nào, mình có thể tìm hiểu được cái trường hợp của mình nó như thế nào, và tất cả những cái staff ở trong office người ta có thể trả lời thẳng về lại tất cả quý vị. Nó rất là lẹ và nó không mất thời gian và nó chính xác. Tất cả những cái process, tức là những cái tiến trình thì người ta có thể update cho tất cả quý vị, tức là người ta trả lời cho quý vị ngay lập tức tất cả những cái sự kiện như nào mà nó xảy ra, và nếu mà trong cái thời gian ngắn mà nó thay đổi gì thì người ta sẽ báo cho quý vị, cũng như là cái settlement mà tiền mình có thể tìm ở trong cái software đó khắp mọi nơi, mình đi bất cứ nơi nào mình có thể tìm được. Yes, I think that's an excellent system, and your law firm able to handle so many cases, effectively, right? And right. And I think, one of the biggest advantages we have by using this law firm software that we just rolled out, it allows us to communicate with our clients anywhere and anytime. Right. So you've got a traditional law firm where they've got paper files stacked up to the ceiling. Right. Yes. You've got someone answering the phone and, writing down messages. Right. We're the polar opposite. So what's really Yes. nice about this software is we communicate with our clients over text, over email, and the way people want to be communicated with, right? Like if you were one of my clients and you had a quick question and you could just text me and say, hey Mike, I just saw this doctor, how do I get this bill submitted? And it's efficient because you can text me and I'll get your message and text you right back. So it's very cutting edge and it makes our clients feel part of the process, and we're also available 24/7, which is, clients really appreciate that. So questions, anything they have, they can quickly reach out to us. And look, we talk on the phone too with our clients, but sometimes people want to text or email, and our system enables them to do that. Okay. Vâng, luật sư Mai cũng vừa chia sẻ thêm, ông giải thích rõ về cái vấn đề mà cái new software mà Agruss Law Firm sử dụng. Nghĩa là cái software này mình có thể là communicate, tức là mình nói chuyện, mình có thể text, tức là mình có thể send cái text message ở trên phone, hoặc là mình có thể gọi điện thoại. Không giống như những cái law firm khác thì quý vị phải đợi để người ta tìm tất cả cái hồ sơ, nó có thể từng đống như vậy, người ta không có thời gian để người ta tìm. Nhưng với cái app này, với cái system này đó, thì quý vị có thể gọi và là text hoặc là tìm hiểu tất cả những cái information, những thông tin nào của mình trong vòng 24/24. Đó là một cái lợi điểm, một cái benefit của cái new software đó. Và một cái easy nữa đó là tất cả quý vị có thể là nói chuyện thẳng với lại luật sư bất cứ lúc nào và nơi nào. Yes, those information is a very useful and helpful because with the technology cutting edge, right? It's help the lawyer and then the customer, communicates so fast, right? I got another question: is what type of personal injury cases do you handle? Sure. So our firm focuses on consumer rights and personal injury, and on the personal injury side of things, we primarily handle car accidents, dog bites, slip and falls, which is common right now in Chicago, with the snow and ice and it being 10 degrees outside. Yes. We also handle medical malpractice and nursing home abuse cases. Vâng, câu hỏi của Agruss cũng như là những ngày trước đó, thì mình thường đặt những câu hỏi là về cái vấn đề mà personal injury, tức là mình bị tai nạn cá nhân. Thì văn phòng của Agruss Law Firm người ta làm việc như thế nào, ta handle cái gì? Thì cái specialty, tức là cái chuyên môn chuyên ngành của Agruss Law Firm là người ta sẽ lo thứ nhất là đụng xe. Nhưng mà quý vị nào đụng xe thì mình phải cần gọi là cái sự hiểu biết về luật lệ, cũng như là giải thích mình nên làm cái gì, giúp đỡ cho mình có thể được cái tiền gọi là bồi thường một cách chính đáng và phải nói là thỏa mãn cho mình. Cái thứ hai đó là trong cái thời tiết tại Chicago thì thời tiết lạnh, mình có thể bị té, slip, làm té, hoặc là mình đi mà vô tình mình bị dog bite, tức là chó cắn. Thì những cái trường hợp đó là Agruss Law Firm có thể handle, có thể giúp cho mình biết mình cần phải làm gì, có thể mình đi bác sĩ hay là mình cần phải có một cái treatment. Cái đó là cái quan trọng nhất. Thì người ta sẽ có một cái hệ thống để người ta giúp cho mình phải làm cái gì để cho mình được cái tiền bồi thường. Và cái quan trọng nhất là những người già, nursing
nursing home abuse. Thì những cái chuyện đó nó không quan trọng, nhưng mà thực tế ra nó rất quan trọng cho những cái người già, là tại vì nếu mà mình có cha mẹ để ở trong cái nursing home thì mình phải trả tiền người ta, mà nếu người ta là không đúng, người ta malpractice, cái medical malpractice nó cũng là một cái vấn đề. Thí dụ người ta không có cho cha mẹ mình uống thuốc đúng giờ đúng giấc, hay người ta cho uống thuốc sai lầm, thì làm như thế nào? Thì Agruss Law Firm người ta có những cái luật sư chuyên môn về đó, người ta biết là cái điều nào trúng, cái điều nào sai, thì người ta có thể help mình, tức là giúp mình để mà mình thưa những cái nursing home đó, hoặc là những ông bác sĩ mà mình đi mà người ta doctor mà ta cho mình những cái thuốc mà drug mà nó không có đúng, thì mình có thể đưa ra công lý để mình đòi lại cái gọi là cái quyền, thứ nhất là quyền công lý của mình, thứ hai đó là cái tiền bồi thường của mình. Yes. Another question is you know, what type of car accident you handling? Sure. So when you talk about car accidents, it's really a big umbrella of cases. So we would handle people who are driving cars who are in accidents, people who are passengers in a car that's involved in an accident. We also handle rideshare accidents, which would be Uber, Lyft, motorcycle accidents, truck accidents, bike accidents, pedestrian accidents. Basically, if you're out on the road and you're injured, we can help you. Yeah, okay. Vâng, câu hỏi mà anh Agruss vừa đặt ra cho luật sư Mike thì mình hỏi là những cái insurance, những cái accident nào, thì trong cái vấn đề accident nó có nhiều loại accident. Thì Agruss Law Firm và luật sư Mai là chuyên về, thứ nhất là cái car accident. Nếu mà quý vị mà lái xe, mình có insurance hay là không có insurance mà mình không may mà mình get involved, tức là mình bị đụng xe hoặc là người ta đụng mình, thì nó phải biết rõ mình phải làm cái gì, mình gọi cảnh sát hay là làm gì, tất cả những cái biên bản đó mình phải biết rõ, thì người ta có thể giúp mình làm thế nào để bảo vệ cho cái xe của mình và bảo vệ cái thương tích của mình nếu mà trong cái trường hợp mà mình bị nặng. Ok. Thứ hai đó là sao, những người ngồi trong xe, nó gọi là passenger, thì những cái người mà mình đi chung với mình, người ta cũng bị tai nạn, thì mình cũng cần phải biết là người ta cần cái gì để mà mình giúp cho người ta. Thứ ba đó là thí dụ bây giờ mình có thể đi Uber hoặc là Lyft, tức là mình gọi cái xe Uber, mà nếu mà cái xe Uber đó nó bị tai nạn thì mình phải làm cái gì? Là tại vì insurance của Uber nó cover cho mình, nhiều khi nó không cover hết, thì mình phải biết làm thế nào để mình bảo vệ mình. Rồi thí dụ mà mình lái xe hai bánh thì tất cả các bạn trẻ phải nhớ, khi mà mình lái motorist cycle thì nó rất là dangerous, với lại cái accident là nó có thể xảy ra bất cứ lúc nào, cho nên quý vị cần phải hiểu rõ và khi nào mình cần luật sư. Thì những cái điều đó là nếu mà mình có câu hỏi nào hay là mình cần cái sự giúp đỡ mà của luật sư thì mình có thể gọi cho Agruss Law Firm, thì người ta sẽ biết những cái chuyên gia để người ta giúp cho mình. Và một cái điều quan trọng nữa đó là những cái đi bộ. Quý vị đi bộ không có nghĩa là an toàn. Quý vị có thể là bị một cái xe nào nó đang chạy trên đường mà nó mất tay lái, nó lạc tay lái, nó đụng, nó sẽ hit với mình. Thì nếu mà mình là những người đi bộ thì mình được bồi thường như thế nào và mình cần phải làm cái điều gì, thì quý vị gọi cho Agruss Law Firm, thì mình có luật sư người ta giải thích, người ta hướng dẫn. Mà nếu mà quý vị không nói được thì mình có những cái người gọi là translator, người ta có thể giúp mình, hay là bạn bè mình gọi điện thoại cho bạn bè thì người ta sẽ giúp cho mình phải tìm ra một cái phương cách để mà mình đòi cái sự bồi thường, một cái công lý cho mình. Đó là một cái điều mà mình cần phải nên làm. In Illinois, do you need a car insurance? Yes, and so car insurance is so important, and that's going to be, the major focus of what we're talking about today. Right. So when we were talking about car accidents, if you're a driver, pedestrian, passenger, Uber, Lyft, truck, the main issue here is insurance. And so to answer your question, yes, if you're driving a car, you need to have insurance. It's the law. It's very simple. Everyone should have insurance. If you get in a car accident or pulled over and you don't have proof of insurance, it's a $500 ticket. So it's very simple. If you are driving a car, motorcycle, Uber, Lyft, whatever you're doing, if you're out on the road, have insurance. It's the law. It's law. Yeah. Okay. And you don't want to get in trouble. Right. Yeah. Thank you. Okay. That's a big issue right here, right? Yeah. We're just about to get into all these topics about insurance, which is. I've got a couple of stories I want to share with you too about recent cases that have happened in our office. So. Okay, all right. Luật sư Mike vừa nhấn mạnh một cái vấn đề rất là quan trọng, đó là về cái car insurance. Mà quý vị phải biết là sao cái công ty mà bảo hiểm về car insurance nó rất là tricky. Ok, nhưng mà
cái vấn đề ngày hôm nay chính đó là về vấn đề car insurance. Luật sư Mike ông muốn chia sẻ ở tại tiểu bang Illinois, đó là state law là mình phải mua insurance. Tất cả quý vị phải có bảo hiểm xe, phải có insurance, it doesn't matter what. Không cần biết cái chuyện gì nhưng mà quý vị phải có. Nếu không có, nếu mà cảnh sát mà nó stop mình đó, thì mình phải trả một cái fine là $500. Mình phải bị phạt $500. Cho nên tất cả quý vị làm gì làm, nhịn ăn nhịn mặc thì cũng được, nhưng mà phải mua car insurance. Đó là rất là quan trọng. Đó là luật sư Mai vừa nhấn mạnh cái điều đó. Lặp đi lại, quý vị phải có car insurance. Cái thứ hai đó là lý do mà tại sao mình có cái insurance đó là bảo vệ cho mình. Nếu mà cái người mà đụng xe mình mà người ta không có insurance thì mình phải cần có cái insurance để mình bảo vệ cho mình. Và cái insurance nó quan trọng như thế nào? Cái insurance nó sẽ bồi thường cho cái xe, tức là cái property damage của mình, cái bồi thường cho xe của mình, và cái gọi là cái medical treatment. Ví dụ mà mình phải vào nhà thương, mình bị tai nạn rồi mình không có tiền mình trả thì cái insurance nó sẽ phải trả cho mình. Thì những loại insurance nào mình cần phải mua thì luật sư Mike ông sẽ trình bày nhiều sau khi mà mình nói xong cái tiết mục này. Cho nên quý vị cố gắng làm sao phải có insurance, cái đó là cái điều quan trọng mà ông nhắc nhở cho tất cả quý vị. Yes, I keep repeating about the car insurance and Agruss law firm because some people they are afraid, they don't know who to talk to and who consult them because a lot of issues. Word of mouth is good, but sometimes word of mouth is not good. If you talk to the right person, that's very important because the lawyer represent for the people to resolve the issue, and to make sure they get the right information so they can get the right compensation as well. And state law is a state law. Everybody need to obey, otherwise you have to pay the fine, right? Right. Okay. Yeah. And then also too, what's so important is to not only have it, but know what you have it. Yes. Know what you have before you're involved in an accident. Right. Whereas 99.9% of the time when we're reviewing insurance policies, it's always after the accident. And when we get the policy and I'm looking at each line, and I'm always cringing because sometimes there's not coverage, sometimes there's not enough coverage. So just like you were telling, the viewers today, please, if everyone pulls out their insurance card, looks at it, they want to call the number on the screen, text, email, and just say, hey, is this enough insurance? Do I have the proper insurance? I will answer those questions all day long. Okay. It's so important to have the right insurance before an accident as opposed to after an accident and realizing you don't. Yeah, okay. Một điểm nữa, luật sư Mai vừa chia sẻ, khi mà quý vị mua insurance, quý vị phải đọc cho kỹ, mình phải hiểu rõ cái insurance nó cover cái gì, có nghĩa là nó bồi thường cái gì, nó có nhiều cái điểm ở trong đó và cái nào mình cần phải mua. Thì luật sư Mai nhắc lại một lần nữa, nếu mà quý vị không có hiểu rõ, có thể you can call the number on the screen. Quý vị gọi Agruss law firm number on the screen hoặc là gọi thẳng cho Quý Ngọc. Thì chúng tôi sẽ có thể giúp đỡ cho tất cả các bạn trước khi mà mình mua insurance. Là tại vì ông luật sư Mai vừa nói, khi mà ông nhìn vào cái insurance đó trước và sau, before the accident thì mình mua insurance nhưng mà mình không hiểu gì cả. Mình mua mình để đó thôi, nhưng mà khi mà mình có tai nạn mình mới hiểu được cái insurance nào nó quan trọng. Vâng, thì một lần nữa, nếu mà quý vị đã mua insurance thì mình nên xem lại coi mình mua cái gì ở trong đó. Thì bây giờ bắt đầu đến cái lúc mà gọi là luật sư Mai, ông sẽ giải thích nhiều về nhiều cái loại mà insurance. Yes, okay. The next question is about the insurance. The insurance is very important because a lot of people, they bought an insurance, but they don't know what they buy and what benefits and what should they buy and what they should not buy, right? They don't care. They just say, well, I got insurance, but they don't have no clue, what it is, right? Okay, so what is liability insurance? So this is very simple. Liability insurance is required in Illinois. You need to have a $25,000 policy. And if you are involved in an accident and the police determine that you're at fault, your insurance company will pay the other party for their property damage, for their medical bills, and for their injuries. So liability insurance covers you, your insurance covers you if you're in an accident and at fault, and it pays the other party's damages. And it's required in Illinois. Okay, yes. Mình vừa đặt ra một cái câu hỏi, đó là cái liability insurance. Liability nó có nghĩa là gì? Cái insurance đó, cái policy đó, cái bảo hiểm đó là cái bảo hiểm mà mình cần phải có, đó là theo luật của tiểu bang. Đó là state law, là mình phải mua ít nhất 25.000
$25,000. Thì mình phải hiểu rõ, ok, mình mua cái liability là nếu mà mình bị đụng xe thì cái công ty bảo hiểm nó phải dùng cái tiền đó để nó bồi thường cho cái người mà mình đụng, nếu đó là lỗi của mình. Còn nếu không phải là lỗi của mình thì mình sẽ dùng cái liability của cái người đụng mình để nó bồi thường cho cái xe của mình. Đó là cái điều là mình phải biết. Và thứ hai là mình phải nhớ là sao, nếu mà mình mua ít hơn cái đó mà cái xe kia đó mà mình đụng người ta đó, mà cái xe kia ví dụ như cái xe kia ta 100.000 mà mình mua cái liability chỉ có 5.000, 10.000 đó thì mình phải móc tiền túi ra. Vâng, cho nên quý vị phải thận trọng trong cái vấn đề mà mình mua insurance. Mình phải có cái liability, cái đó là cái basic, cái căn bản mà mình cần phải có. Yes, next question is about the collision insurance. Sure. Yeah. So liability covers the person you hit if you're at fault for Yes. their property damage, their medical bills, and their injuries. Collision insurance will then cover your own car if you're at fault. Yes. And so sometimes it makes sense to have collision insurance and sometimes it makes sense not to. And let me give you an example. Yes. If you're involved in an accident and you're at fault and Right. you're driving a car that's worth $50,000, Right. you better have collision insurance. Right. Otherwise, if you're at fault, no one's going to be paying for your property Right. damage. Yes. If you're driving a car that's worth maybe a couple grand, and if you get in an accident, it's not worth it, sure, you don't need collision insurance because it is an added expense. Right. Yes. However, if you have any type of payments on your car, you're making payments, your car is worth more than a couple $1,000s, you want to have collision insurance. Right. Especially here while we're talking, it's icy outside, there's snow. Right. Yes. And look, accidents happen. And Right. you want to make sure with collision insurance, if you get into an accident, not only will your liability pay the other driver, Right. your collision pays your own. Right. It'll pay for your own property damage to fix Yes. your car. Ok. Vâng, luật sư Mai vừa trả lời một cái câu hỏi đó là collision insurance. Collision insurance có nghĩa là mình mua cái insurance đó, cái bảo hiểm đó, nó phải đủ để ví dụ như quý vị lái một chiếc xe 50.000, Lexus 50.000 mà mình không có cái đó thì nếu mà mình đụng xe đó mà mình có lỗi đó thì cái công ty của mình đó, cái công ty insurance mà nó chỉ bồi thường cho cái người đối phương thôi, là thí dụ cái xe bên kia hư đó thì nó sẽ bồi thường, nhưng nó không có bồi thường cho mình. Còn nếu mà mình có cái collision đó thì cái xe mình 50.000 đó thì nó sẽ sửa cho mình và nó bồi thường cho mình. Cho nên quý vị phải nhớ rằng ok, nếu mà chiếc xe mình nó có cái giá trị mà trên 2.000 hay 5.000 đó là mình nên mua cái collision nó tốt. Là tại vì sao, nếu mà mình bị đụng xe mình đâu có biết được, thí dụ như trời icing, hôm nay là trời snowing, icing mà mình có thể không cẩn thận mình đụng người ta, hoặc là mình tự đụng mình, thì lúc nào cái insurance, cái collision nó sẽ bồi thường cho mình. Đó là cái quan trọng mà mình phải biết cái giá trị của cái xe của mình là như thế nào. Vâng. Yes sir. Chúng tôi sẽ trở lại sau một số thông tin thương mại và sẽ chia sẻ nhiều hơn với lại luật sư Mai về những cái vấn đề insurance nó rất quan trọng trong đời sống của mình. Xin mời tất cả quý vị giữ làn sóng của VSAM, trong chốc lát chúng tôi sẽ trở lại. Xin chân thành cảm ơn. We take a short break and we will be back. Thank you. Kính chào quý vị. Tổ hợp luật sư Agruss là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau. Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích kịch, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiền neo, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc Quý Ngọc, số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị.
Vâng, xin trở lại với Law Firm. Hôm nay là chúng ta nói về gọi là những luật lệ, và đặc biệt đó là luật sư Mike sẽ giải thích nhiều về cái vấn đề mà law về những cái luật lệ của car insurance. Thì cái quan trọng nhất là khi mà nói về car insurance thì nó có nhiều cái điều khoản trong insurance mình cần phải hiểu rõ, và mình cần phải biết cái nào mình nên mua và cái nào mình không nên mua. Yes, we go back with the issue car insurance here. This is very interesting and this is very useful. Your explanation, your expertise, so people they understand clearly. Okay, what should they do and what should they buy, right? Right. Before the accident. Yeah, before the accident. That's what's so important. Is yes. We're here talking. We've been on the show a bunch where we're talking about what to do when you're involved in an accident. Right. This is something where every single viewer watching right now Right. can learn something and do something proactive. Yes. And what that is what should my insurance look like now? What should I have? And protect yourself. Right. And that's something we've been on the show talking about a lot, where a lot of people think you have insurance to protect the other person. It's really for yourself. Right. And these are things you can do today to protect yourself before an accident. Vâng, luật sư Mai nhấn mạnh điều rất là quan trọng là mình trước khi mình bị đụng xe, before the accident, trước khi mình đụng xe mình phải biết mình có insurance gì. Cái đó mới là quan trọng, chứ không phải sau khi after accident, có nghĩa là sau khi mà mình đụng xe rồi mình không có cái gì, hoặc là mình có mà mình có không đủ. Cho nên quý vị phải xem lại cái insurance của mình trước khi mà mình bị đụng xe, là mình phải check ngay lúc đó để mình không có một cái gọi là hối tiếc nào mà sau khi tại vì mình thiếu này mình thiếu kia. Okay. Yes. Another type of insurance. Can you explain what is comprehensive insurance? Sure. So we've been talking about liability insurance and collision insurance. Yes. Those two types of insurance cover you when an accident happens. Right. The next type of insurance is comprehensive. And what that deals with is coverage for things outside of an accident. Okay. So let me give you an example. Weather related. Yes. So if there's hail and there's damage to your car, maybe there's a tornado and a branch from a tree falls on your car. Right. It also covers theft. So if someone breaks into your car, they steal maybe a jacket, sunglasses, money, whatever the case is. And then also in, not super common in Chicago, but if you're out on country roads and you hit an animal, property damage to your car there. So comprehensive insurance is another layer of protection, although it's not required in Illinois. People should know that, for an extra $5 or $10 a month, you can protect yourself from things that you wouldn't expect. Weather-related damage, theft, or, if you're driving out in the country road and you hit a deer, that could total your car. Right, yes. Vâng, luật sư Mai vừa chia sẻ một cái điều mà chúng ta không thể nào tưởng tượng được, ngoài cái sự mong muốn của chúng ta. Cái comprehensive là cái gì? Thì cái comprehensive insurance nó không có bắt buộc, nhưng mà chúng ta nên có, là tại vì sao? Cái accident nó xảy ra lúc nào mình không biết được, là vì thời tiết, thí dụ như bị đường nó bị icing, nó có thể là những cái branch, những cái cây xong rồi nó sập, nó đổ ngã xuống, hoặc là thí dụ như tornado, có những cái tiểu bang mà ở đây nó không có, nhưng mà mình không có biết khi nào mà nó có một cái tornado, nó có thể là flip cái car mình, là xe mình có thể nó bay, nó đụng, nó hit. Thì những cái chuyện đó, rồi thêm cái vấn đề mà gọi là chúng ta gọi là cái disaster mà gọi là thiên nhiên đó, là nó xảy ra mình không biết lúc nào. Thì rồi thì ví dụ như quý vị đi chơi thì có thể quý vị đi lái trong cái đường làng thì có con deer chẳng hạn, tức là con nai mà nó to, nó hit vô cái kho của mình thì cái kho của mình nó bị hư, thì những cái đó insurance comprehension nó sẽ cover cho mình, tức là nó sẽ trả bồi thường cho mình những cái chuyện đó. Cái chuyện đó là ngoại lệ, không ai muốn, nhưng nó có thể xảy ra, cho nên quý vị đừng có tiếc một vài đồng. Luật sư Mai nói mình không nên tiếc một vài đồng, có thể 5 đồng, 10 đồng, nhưng mà mình nên mua nó, là tại vì sao? Nếu mà cái xe mình mà cái trị giá nó trên 50.000 mà khi mà mình đụng mình sửa nó rất là đắt tiền, thì cái comprehension đó nó sẽ cover cho những cái chuyện đó, nó sẽ trả cho mình, nó bồi thường cho mình một cách rất là thỏa đáng. Mà khi mình bị như vậy đó mình mới thấy cái giá trị của cái insurance nó rất là tốt. Yes. Besides liability, collision and comprehension, another question is about unmotorist and motorist insurance, uninsured.
So these are two additional types of coverage. Right. So the first one is uninsured Yes. motorist coverage. Right. And what that means is if the other driver hits you and they don't have insurance, Yeah. you can go after your own insurance. Okay. And there are so many people out there who don't have insurance, and I don't think people realize this. Yes. And this is a perfect example for the viewers and to explain to them that you're not only getting insurance if you mess up and get in an accident to protect you from the person you hit, but almost more importantly, you're getting it for yourself. So look at it like, I like to describe it as health insurance. Yes. If something unforeseen happens and you have health insurance, you're covered, you can go to the doctor. If you get in an awful car accident and that other driver doesn't have insurance, Yes. you're going after your own insurance. Okay. So it's really important. And uninsured, which means the other driver has no insurance, that is required in Illinois. Okay. And so if you have car insurance, they will force you to get uninsured. Yes. But what a lot of people don't know is you can max that out. You don't just I have see. to get the minimum. I see. You should get the most that you can. Yeah, the max. Okay. Vâng, luật sư Mai vừa giải thích cái vấn đề mà uninsured motorist. Đây là một cái cover rất quan trọng và cái insurance này đó, cái policy này đó, nó ở tại tiểu bang Illinois là nó bắt buộc. Cho nên quý vị phải mua, và cái chính của nó là mình mua minimum hoặc mình mua maximum. Thì cái lợi điểm là như thế nào? Cái insurance này đó, quý vị không may mà đụng, mình gặp một cái trường hợp gọi là mình đụng xe mà cái người ta đụng mình, người ta không có insurance thì mình phải làm gì? Thì mình phải đi về cái insurance của mình và mình đòi hỏi cái insurance nó phải trả tiền cho mình. Cái đó là cái quan trọng. Tại vì mình đâu có biết người nào có insurance hay là không có insurance, mà lỡ mà người ta đụng mình, người ta không có insurance, bây giờ mình tìm ai để người ta sửa xe hay là mình phải vô nhà thương, thì tất cả những cái medical bill thì ai trả? Cho nên mình phải có cái nó gọi là uninsured motorist, thì cái đó nó sẽ bảo vệ cho mình. Cho nên cái insurance là nó bảo vệ cho mình chứ nó không phải là nó chỉ có bảo vệ cho người ta. Cho nên cái item này, cái điều khoản này đó, nó không có mắc, chỉ có thêm vài đồng thôi, nhưng mà nó rất là có lợi. Và quý vị phải hiểu là Agruss Law Firm là một cái law firm mà có nhiều năm kinh nghiệm, trên 10 năm kinh nghiệm, và luật sư Mike đó là chú trọng làm như thế nào để giúp cho tất cả quý vị được một cái tiền gọi là compensate, tức là người ta bồi thường cho mình nó chính đáng, nó thỏa đáng. Tại vì nhiều khi mình có thể đụng rất là nhẹ nhưng mà gọi là tiền bill nó rất là cao, thì làm thế nào để mình cover đó? Thì vấn đề là sao? Mình không nên mua minimum mà mình phải mua maximum. Mình phải maximum đó, thì cái tiền đó nếu mà mình bị nhiều, nó sẵn sàng nó bồi thường cho mình, gọi là một cách thỏa đáng. Nếu quý vị vào trong nhà thương có thể là gãy tay gãy chân, mình nằm có thể là 1-2 tháng mình không có đi làm được, mình lost cái wage, thì vì những cái tiền này đó nó có thể là nó cover cho mình được, nó giúp cho mình được. Cho nên quý vị nhớ là sao mình phải maximum, là maximize nào. Vâng. Yes. When talking about the insurance, a lot of issues in here, and today, I believe, the new viewers and existing viewers as well, they understand and they got better vision about insurance, right? Another question is, excuse me, what is the underinsured motorist coverage? Sure. So we were just talking about uninsured, which means the other party doesn't have any insurance. Right. Now we're talking underinsured, which means the other party has the minimum, right, but your damages exceed what their policy is. So let me give you an example. Yes. Your case may be, you may have $500,000 in medical bills. Okay. If the other driver only has a $25,000 policy, okay, you're allowed once again to go after your own insurance company, yes, assuming you have maxed out your underinsured motorist coverage. I see. So just like you want to have the maximum uninsured, if someone doesn't have insurance, yeah, you also want to have the maximum under, in case the other driver doesn't have enough. So there are tons of people on the road who don't have insurance, and then there's tons of people on the road who just have the bare minimum because it's cheap. Yes. But if they hit you and you have significant injuries, yes, you want to be able to come after someone and collect for your damages. Right. You would get part of the policy from the at-fault driver, and then you can go after your own insurance. Right. Just like health insurance, I was saying, you want to make sure you protect yourself and have the maximum policy, right, because you can go after your own insurance, yes, for any type of additional damages. And we see this all the time. And we help our clients out all the time, where we go after the other driver for what they have, and then we come after our client's insurance for the remainder. Yes, okay, thank you. This is a very important way. Vâng, Agruss vừa đưa ra một cái câu hỏi là underinsured motorist coverage.
tức là trong cái insurance nó có một cái điều khoản đó là những cái người mà gọi là người ta không có bảo hiểm hoặc là người ta có bảo hiểm mà người ta chỉ có một cái giới hạn nào thôi. Luật sư Mai đưa ra một cái case, một cái trường hợp là nếu mà một anh người nào đó người ta đụng xe và cái công ty bảo hiểm ở bên kia người ta chỉ có mua 25.000 thôi, và cái tiền mà mình nằm nhà thương cũng như là hư hại xe của mình nó lên tới có thể là nửa triệu, thì ở bên kia người ta chỉ bồi thường mình chỉ có 25.000 thôi, thì mình lúc bây giờ ra mình phải đi ngược lại với cái bảo hiểm của công ty của mình, công ty bảo hiểm của mình, cái insurance của mình, thì mình đòi hỏi thêm người ta. Nếu mà ví dụ như mình cần 500.000, half a million, nửa triệu, thì bây giờ làm sao mà mình đủ tiền mình trả, thì cái công ty bảo hiểm mà mình mua đó, nếu mà mình maximize đó cái tiền mà bảo hiểm đó, thì người ta có thể collect, là Agruss Law Firm người ta có thể có những cái cách để người ta đòi hỏi cái insurance bồi thường cho mình, nghĩa là không phải là 100-200 ngàn mà người ta sẽ đòi cho mình maximum. Thì cái maximum đó nó giúp cho mình để trả những cái tiền bill cũng như là cái damage xe, và mình có thể mình nằm nhà thương, mình không có đi làm được, thì tất cả những cái tiền đó nếu mà mình có cái insurance này thì nó sẽ cover, nó giúp cho tất cả các bạn giải quyết được những cái vấn đề khó khăn. Yes, this is a very important and it's a very I think essential because a lot of people they don't understand, they don't care about the insurance much, but when they when accident happen occur to them and they say, oh, I don't have this, I don't have, oh, that's it's too late, right? You better have it now or it's too late. Exactly. And that's why I tell people, be proactive. Please reach out to us. We will take a look at your car insurance. We'll give you our recommendations. Yes. All of that's for free. And it's so much better to do that beforehand, because after the fact, you can't change anything. Luật sư Mai cũng nói thêm đó là nếu mà quý vị mà có bất cứ câu hỏi nào để mà tìm hiểu trước khi mà mình mua insurance before the accident, thì mình phải cần xem những cái nào quan trọng, thì có thể gọi cho văn phòng luật sư, thì người ta sẽ hướng dẫn mình một cách trung thực, và đó là free. Người ta không tính tiền mình. Yes, another question is before we wrap up the program today is what is the gap insurance? Sure, gap insurance is it's real easy to explain. If you are making car payments on your car, you should likely have gap insurance, and the reason is if you get into a car accident and the fair market value of your car, which is determined by Kelley Blue Book and other online agencies to determine what the fair market value is, may not be as much as what you actually owe on the car. Okay. So let me give you an example. You buy a brand new $30,000 car, and you drive it off of the lot, and you get into an accident. That car may only be worth $25,000 right when you take it off the lot. Yes. You get into an accident, it's totaled. The insurance company for the fair market value is going to write you a check for 25 grand, but you still owe 30. So the gap insurance covers the gap between what you owe and what the fair market value is. Okay. It's another layer of insurance. And once again, for the viewers, I've been doing this for over 17 years. I've handled hundreds, if not over 1,000 personal injury cases. I see these policies all day long, and this may be confusing for the viewers where we're talking about liability and collision and gap. So please feel free to reach out. You can take a picture of your policy, text it to me, ask me any questions you have, and I'll totally say, yeah, that's enough, or here, maybe you should do this, or maybe you should get gap insurance. And not everyone needs gap insurance. If you're not making car payments, you don't need it. Okay, I see. So these are all things that we, for free, will answer. If any, the viewers want to contact us, text us, email us, we're here to help. Yes, thank you for your answer here. Một cái câu hỏi khác rất là interesting, nó rất là quan trọng, đó là thế nào gọi là gap insurance. Thì cái gap insurance là có nghĩa luật sư Mai vừa giải thích. Nếu mà quý vị nào mà không có hiểu rõ đó, có thể gọi thẳng cho luật sư Mai tại Agruss Law Firm, and telephone number is on the screen. Quý vị có thể gọi thẳng thì người ta sẽ giải thích cho mình rất rõ ràng. Cái gap insurance nó như thế này: nếu mà mình mua cái xe, ví dụ như mình mua cái xe 50.000, khi mình đem ra khỏi cái xe thì nó không có cái giá trị 50.000 nữa, mà mình mua cái insurance mà bảo kê cho cái car mình chỉ có 25.000 thôi, thì nếu mà mình lỡ đụng xe thì cái xe 50.000 mình chỉ có cái công ty bảo hiểm nó chỉ nói anh không có cái gap insurance, thì nó chỉ bồi thường cho mình chỉ có 25.000 thôi, hoặc là ít hơn, thì như vậy mình mất đi 25.000.
trừ khi nào quý vị mà là pay off cái xe đó, nó là cái vấn đề khác, mình không nợ một cái gì cả, thì nó làm cái vấn đề thì mình không có cần gọi là cái gap insurance. I have a last question for you here. Okay, is this important to be honest with the insurance company? Yeah, this may seem like a simple question, and this just happened this week in a case of ours, and I want to give a quick explanation. So, Yes. Let's say you've done all the right things, you've got insurance, you got the maximum policy, you did all of that. You may not think that the questions they're asking or the information you're providing is that important, and maybe you don't want to say that someone lives in your house because Right. they're not covered on your policy or whatever the case is. When you submit a claim, the first thing that the insurance company does is they go back and they look at your application, they look at the police report, and they try to figure out what happened. And if you are not honest during the application process, Yes. they can deny a claim. So let me give you an example. If they say, how many miles a year do you drive? And if you're driving over 10,000 miles a year, you're driving a lot. But if you tell them in the application, oh, I just drive 2,500 miles a year. When it comes time to submit a claim, they may ask you like, oh, how many miles are on your odometer? Or Yes. something like that to try to deny the claim. What we see all the time, and I want to give you a quick example, is we see people living in households who are not disclosed during an application process. We have a case right now where a friend was living at a family's house and they submitted an application for insurance. And that friend was not listed as someone living at the house. And as it turns out, the friend borrowed the mom's car without permission. Okay. And the mom's daughter, I don't know, I think they're boyfriend, girlfriend, but no one, they just said they're friends. The daughter jumps in the car with the guy Yes. to say, stop driving, stop driving. He ends up driving the car, gets into an accident, and she is severely injured. Okay. When they submit the police report to the insurance company, the first thing they look at is, when did you apply for insurance and who are all of the people living in your house? And they didn't disclose the boyfriend. Yes. And now we're fighting with the insurance company over whether or not they're going to deny the claim. And so something that simple can be an absolute game changer. And this poor girl has significant injuries, in the hospital for a week. She had a skull fracture. It's really sad and awful. Yeah. And the insurance company is looking through the application, with a fine-tooth comb, Yes. because there's someone driving the car who wasn't listed as living at the house. Okay. And this could be a huge problem. Yeah. And they may not pay out because of that. So when you fill out insurance, be honest. Be honest with who lives there, who's Yes. driving, how often Yes. you drive. Yes. If you're an Uber or Lyft driver, Yeah. you want to mention that. If you use your car for work, you want to mention that. Yes. Because when you submit a claim, they're going to look at everything. Okay. And once again, insurance companies don't want to pay out. Right. Yes. Okay. So don't give them an Okay, opportunity right. to not pay. Yeah. Okay. Vâng, câu hỏi vừa đưa ra đó là mình cần phải thành thật khi mà mình mua cái insurance hay không. Tiếng Anh nó gọi là be honest. Be honest rất quan trọng, đó là cái policy mà mình cần phải biết. Thì mình phải thành thật khi mà mình fill in một cái application, mình mua cái insurance. Thì luật sư Mai nhấn mạnh là mình phải thành thật. Nó có nhiều cái trường hợp, luật sư Mai vừa chia sẻ một cái câu chuyện, một cái story. Đó là cái chúng ta có là cái cô đó của boyfriend và sống chung ở trong nhà. Thì quan trọng nhất là mình sống chung ở trong nhà. Thì khi mà mình fill in cái application, tức là cái đơn để mà mình mua bảo hiểm, thì mình phải biết những người nào ở trong nhà và có thể cover. Mặc dù người ta không lái xe, nhưng mà mình phải rõ cái đó. Tại vì insurance người ta sẽ hỏi mình khi mà mình submit cái claim mà mình gọi cho nó, mình bị nó phải nhìn vào application form của mình. Nó sẽ duyệt qua cái application form. Cái thứ hai đó là cái police report. Nó sẽ go through cái police report, nó coi người nhìn đó cái fault của ai. Thì trong những cái điều đó mà nếu mà khi mà quý vị mà submit cái application mà quý vị thiếu một cái điều nào đó thì insurance nó sẽ deny, tức là nó từ chối. Nó tìm cách để từ chối. Và luật sư Mai cũng nói sao insurance người ta không muốn trả tiền cho du. Người ta không có muốn trả bất cứ cái tiền nào mà người ta không cần thiết phải trả. Cho nên cái vấn đề mà mình honest là quan trọng nhất. Honest policy là nó rất quan trọng. Quý vị phải viết rõ những người nào mà quý vị muốn người ta sử dụng xe ở trong nhà đó. Quý vị phải rõ. Tại vì không có accident thôi. Nếu có accident, you in trouble, nghĩa là cái chuyện đó là sao rất là bình thường, là không có công ty nào nó muốn trả tiền cho bạn cả.
Vâng. Yes, the last question. I know okay, the time is out right now, but we can go real quick. Sure. How much does this cost to hire the Agruss law firm for a personal injury case? Sure, I have a quick answer. It's free. Okay. Unless we get a settlement, and then we get paid. Okay. So the beauty of our personal injury practice is it is free. We only get paid if we get a settlement. Right. So our clients never pay us a penny for attorney's fees. They never pay us a penny in costs. The only way we get paid is if we get our client money. Okay. So there's zero risk in hiring our firm. Yes. Okay. Yes. Thank you so much. Cái câu hỏi cuối cùng đó là mình sẽ trả bao nhiêu tiền? How much do you pay for the Agruss law firm? Mình không có phải trả đồng bạc nào cả. Zero. Không cần trả một penny nào cả, là tại vì Agruss law firm là giúp cho tất cả các bạn để mà mình đòi được cái gọi là công lý và cái tiền bồi thường của insurance, chứ Agruss law firm ở đây không phải là phải đi là tìm cách để mà lấy tiền của tất cả quý vị. Cho nên tất cả quý vị có một câu hỏi nào, nghĩa là người ta sẽ free consultation, người ta sẽ giúp cho bạn. Nếu quý vị nào mà trong cái vấn đề mà car accident hay là chó cắn hay là té thì có thể gọi thẳng cho Agruss law firm, người ta sẽ giúp cho quý vị cho đến khi nào người ta có tiền thì người ta sẽ dùng cái tiền của insurance để người ta pay cho tất cả những cái legal fee. Còn ngoài ra người ta sẽ không có lấy tiền hay là trả tất cả quý vị. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình trong suốt một tiếng qua. Hy vọng tất cả quý vị sẽ rút tỉa ra một vài kinh nghiệm cũng như là những cái điều nào nó hữu ích cho tất cả quý vị. Nếu quý vị mà cần thêm information thì có thể gọi cái telephone ở trên screen, thì chúng tôi sẽ sẵn sàng trả lời và giúp cho tất cả quý vị thông suốt được những cái điều nào quý vị biết. Trước khi chào tạm biệt thì cũng xin chân thành cảm ơn. Well, thank you so much for your time and your patience here, because I need to translate sometimes, you know, it's not really, you know, 100%, you know, exactly what you say, but you know, we try. Okay, and hopefully everybody enjoy the show and they understand, at least you know, they know what to do, you know, when they buy a car or you know when they buy an insurance, right? And before we say goodbye, please say goodbye to your new audience. Thank you, and thank you for having me on the show. And once again, we talked about personal injury, car accidents, and most importantly, insurance. And please, if anyone watching has any questions about anything, please call, text, email beforehand. Yes. It's much better to find the answers out before you're in an accident. All right. Again, one more time. Thank you so much. Trước khi chào tạm biệt lawyer Mike và Agruss, xin kính chúc tất cả quý vị được một ngày bình an, hạnh phúc và thành công thật nhiều. Be safe and driving safe. Thank you.